Dạ, kính thưa quý vị khán giả, hôm nay Colorman đang có mặt tại thành phố Sa Đéc. Hôm nay thì mình xuống để tham dự cái lễ tang tối hôm nay và sáng mai để tiễn đưa nhạc sư Vĩnh Bảo về nơi an nghỉ cuối cùng. Thì cũng phát hiện ra có một cái nhân vật mà là bạn vong niên với lại nhạc sư Vĩnh Bảo cũng đã rất nhiều năm rồi. Năm nay chú năm nay 85 tuổi rồi. Chú tên là Đinh Công Thanh. Thì thật ra cái câu chuyện của chú cũng rất là đặc biệt, bởi vì là bạn là cha của chú Đinh Công Thanh là bạn với lại thầy Vĩnh Bảo đó, rồi tới chú Đinh Công Thanh là đời con đó, tức là hai thế hệ mà cùng là bạn của thầy Vĩnh Bảo. Cho nên là mình cũng tranh thủ sang để mình nghe, mình muốn có một cái cuộc phỏng vấn nho nhỏ với chú để xem, để nghe những cái kỷ niệm của chú, cũng như là từ cái đời cha chú là cái kỷ niệm với lại thầy Vĩnh Bảo như thế nào. Và đây phía bên tay trái mình chính là nhà của chú, số 79 đường Phan Bội Châu, số 79 đường Phan Bội Châu. Chú đang mặc bộ đồ đen, chắc quý vị các bạn cũng thấy rồi. Dạ, con chào chú. Chào rồi, dạ. Mời mấy bạn dạ vô. dạ con chào chú. Đó. Ôi dạ. Không biết ai cũng rồi thấy dạ, chào người nghệ sĩ mới người dạ. dạ. Đi công tác từ dưới này ha. Dạ đi bên Cao Lãnh thôi, chạy qua thăm chú Thanh. Đó lần đầu tiên mới gặp anh. Dạ cảm ơn anh. Dạ em xin phép nha, em vô đây. Dạ thôi dạ thưa chú đây. Rồi mình ngồi đây nghe. Vô Dạ chú ngồi đây chú. Dạ chú ngồi đây này chú, con ngồi đây. Lý do mà mình biết chú là vì ngày hôm qua, ngày hôm trước á, trước khi mình xuống đây một ngày thì Nga xoài chua trong cái hôm mà ở tại cái lễ tang nhập quan và niệm thầy Vĩnh Bảo thì cái thông tin này là bạn Nga xoài chua phát hiện ra, nói cái nhân vật và nói là chú Đinh Công Thanh này rất là hay. Em nghĩ là anh nên tranh thủ xuống, nếu mà có đi xuống thì tranh thủ ghé nói chuyện với chú một chút để hỏi về cái quan hệ, như cái tình cảm thân thiết giữa chú Đinh Công Thanh với lại thầy Vĩnh Bảo như thế nào. Anh Trần Điền. Anh Trần Điền. Minh Điền. Dạ Bửu Điền. Dạ. Hôm nay mới thấy hình. Ý hôm nay thấy mặt. Dạ. Mấy bữa thấy hình không? Thấy hình không? Dạ. Ba tôi. Ủa ba anh hả? Dạ. Sit down. Tại vì không thấy hình ở trong Dạ. ở trong mạng á. Dạ. Bữa nay mới thấy mặt. Cho xin vô hình. Ê, lấy cái máy của tôi nghe. Dạ được. Ba ơi. Trời ơi, có cái ly cà phê hả? Ồ. Rồi. Dạ mời chú. Dạ chú ngồi. Chú cháu mình tranh thủ trò chuyện chút xíu rồi con chạy qua bên chỗ bên Cao Lãnh. Dạ. Rồi mời em ngồi. Đây cà phê hả chú? Cà phê sữa. Ồ trời ơi sướng quá. Rồi, ngay đúng tủ mấy đứa này luôn. Ngao đây ngồi đi. Con thấy trên hình hoài. Ồ anh là thứ mấy của chú ạ? Trai Út. Ồ trai Út. Trời, năm nay anh nhiêu tuổi? Dạ, tuổi Tuất. Tuổi Tuất. Dạ. 1970, nhỏ mình tuổi. Mình là mình tuổi con gà, tuổi dậu. Dạ. Rồi, thank you. Vui quá. Bây giờ coi xem cái ghế nữa con. Dạ. Cái ghế nữa. Rồi con xin phép con gắn cái này chút cho chú nha. Vậy hả? Dạ chú nói cái tiếng nó vô cho nó rõ Cho nó rõ. cho nó hay dạ. Cho nó hay thấy không? Dạ để cho bà con khán giả biết là rồi, gần xa rồi. Dạ học trò của thầy. Rồi anh em mình không là có cái dịp gì mới gặp nhau nha. Dạ. Đối với ông thì bây giờ nhìn cái mặt rất quen thân nha. Dạ. Đều có cái là mình ít gặp thôi. Ủa
Ủa cô chú chứ? rồi. Dạ. Đâu có tới đã ông Còn ngồi có con, đây có đây con, rồi dạ, rồi dạ. đây. Nào uống cà phê sa đéc thử. Đó, mấy này Rồi. mấy Nga đó mà Đó bao giờ thì rồi. Dạ. mới biết hồi ngày sáng qua đây, Dạ. chứ trước đây thì không biết. Là lúc đó chú đi qua bên đó hả? Dạ. Chú qua. Ông xuống tới Cao Lãnh hồi mấy giờ? Dạ ông mới tới tức thì luôn. Vậy hả? Dạ. Rồi. Ồ, cà phê ngon quá. Rồi. Làm qua là chú Thanh đi qua bên đó. Dạ. Rồi xong em gặp chú. Dạ. Rồi sau là em nói chuyện em biết con chú là Dạ, tại em để thấy chú ngồi đó mà chú buồn lắm. Xong rồi cái lúc sau thì cô Thu Anh giới thiệu, cô Thu Anh nói là đây là bạn thân của ông là nhà sư Vĩnh Bảo. ồ. Em mới tự trò chuyện với chú, nói chú xúc động lắm, chú buồn. Dạ chú năm nay chú bao nhiêu chú? Năm nay là 85 tuổi. Ồ, chú Đinh Công Thanh năm nay là 85 tuổi. Ủa nhưng mà thầy Vĩnh Bảo là 104 rồi, 105 rồi. Thật ra bây giờ tôi nhỏ hơn ổng 18 tuổi nha. Nhỏ hơn ông Vĩnh Bảo 18 tuổi. Dạ. Tôi Dạ, sinh dạ, năm 18 tuổi. 1936. Dạ, chú sinh đó. Dạ. Nhưng mà vậy là bạn vong niên rồi. Đó thì gọi là bạn vong niên nha. Dạ. Gọi là bạn vong Bạn vong niên. niên. Đối với ổng nó có cái tâm tình mà sâu đậm từ lâu. Dạ. Chú là chú bạn làm sao với lại thầy Vĩnh Bảo vậy? Thì bây giờ nó có cái gì nha, là cái gốc đó heo, nó rõ ra heo là bởi vì ba tôi Dạ. là cũng đi dân Cao Lãnh mà, người Cao Lãnh chơi heo đó, thành ra là chơi thân với ông Vĩnh Bảo là từ hồi thanh niên lận nha. Dạ. Là đờn ca tài tử, tất nhiên là ba tôi ông rành về đờn kiềm lắm. Đó, thành ra những người Cao Lãnh heo phải là gặp gỡ nhau trong cái duyên kỳ ngộ đó nha. Dạ. Đó là cái thế hệ của ba tôi. Dạ. Rồi thì mình là lớp nhỏ mà. Dạ. Sau này đúng là nghe là thầy Vĩnh Bảo mới nhớ là cái người con trưởng của ông Đinh Công Cự là ba tôi đó nha. Nghe nói ổng đó, nghe nói ổng nghe nói tôi làm việc ở Sài Gòn. Dạ. Đó, thành ra ổng muốn tìm gặp đó nghe, nhắn với anh em tìm gặp để mình nối cái duyên hay không, là đồng hương với nhau này kia đó, là hiểu biết từ lâu. Đó là thế hệ của ba tôi đối với ông Vĩnh Bảo. Dạ. Rồi sau này đó, bây giờ đó quen thân với ổng mà sâu đậm nhất là gì? Thật sự cái gốc của tôi đó là công chức, nhưng mà có viết báo, viết văn nghệ. Dạ. Đó, thành ra làm báo đó thấy không, mới là gắn liền với cái cuộc đời văn nghệ sĩ của ổng. Đó, tới lui đó nghe cái duyên văn nghệ đó, chỗ đó đó. Dạ. Tôi gặp ổng với vị trí của một nhà báo. Dạ. Ổng là một nhạc sĩ tài danh. Dạ. Rồi cùng quê hương Cao Lãnh. Dạ. Đó, cái sâu đậm nó bắt đầu từ đó. Dạ. Rồi. Dạ. Rồi bây giờ mình nói tới ngày 30 tháng 4. Dạ. Thì cái hoàn cảnh đất nước mình nó thay đổi hay không? Dạ. Thì ổng ở Sài Gòn, tôi về quê Sa Đéc. Sau ngày 30 tháng 4 tôi về quê Sa Đéc để nhận một cái nhiệm vụ mới. Dạ. Không còn ở Sài Gòn nữa. Dạ. Đó, rồi bẵng đi thời gian đó nghe, nó có những cái đổi thay trong cuộc sống. Dạ. Rồi nghĩa là xa cách nhau. Rồi bây giờ một người ở Sa Đéc, người ở Sài Gòn. Dạ. Tìm cách để nối lại cái duyên văn nghệ ngày xưa. Dạ. Đó, rồi nó đi dài cho tới cái ngày, thấy không? Ổng là bây giờ ổng về đây coi như là ổng xa cách quê hương Cao Lãnh là tính ra từ năm 1946 cho đến năm 2017. Dạ. Đó, 2017 ổng mới trở lại quê hương Cao Lãnh, sống được 2 năm mấy rồi ổng ra đi hôm bữa Bảy Tây đó. Đó, thì bây giờ đó mình nói cái tổng quan cuộc đời của ổng là vậy. Dạ. Ổng xa quê hương Cao Lãnh từ năm 1946. Vậy là tới đây rồi. Nhưng mà lúc về là mới về sau này. Về sau này thì ổng sống được 2 năm mấy. Dạ. Đó, từ nha, ổng về ngay cái ngày khánh thành cái cầu Cao Lãnh.
đó nghe rồi, chiếc xe thấy không, chở hành trang của ổng về quê hương. Và một cái điểm đặc biệt là gì, ổng được nghe mình nói thấy không, mình nói lãnh đạo của tỉnh Đồng Tháp hết sức giúp đỡ ổng tất cả các mặt. Mà đứng đầu là ông bí thư tỉnh ủy. Đó rồi ông Lê Minh Quang đó nha. Đó là hết lòng đó, giúp đỡ một cái nhân tài của đất Cao Lãnh. Rồi dành cho ổng mọi sự ưu ái cho tới cái ngày ổng ra đi. Thì như vậy là cái cuối đời ổng sống tại quê hương Cao Lãnh được hơn 2 năm đó, vậy đó. Vậy là cái thời điểm mình xuống á, là lúc đó là thầy Vĩnh Bảo cũng mới vừa về luôn, là lúc cũng mới về giờ mới được xây cái nhà rồi mới về đây ở đó. Thì bây giờ cái nhà đó ha, tỉnh ủy tỉnh Đồng Tháp lo hết trơn. Là cấp lo từ A tới Z luôn. Đó vậy đó. Nhưng mà như chú là chú chính thức là chú quen biết với lại thầy Vĩnh Bảo là từ năm nào chú? Bây giờ tính ra ha, là qua để coi bây giờ đã trước giải phóng thì trong cái giai đoạn thôi bây giờ mình nói ha, là nối lại nhịp cầu những người đồng hương với nhau đó nghe. Thì bắt đầu từ khoảng năm 63, 64 vậy đó, đi dài cho tới ngày ông qua đời. 63, 64 vậy đó. Đó đi dài mấy 60 năm. Đó đi dài cho tới ngày ông qua đời luôn. Như vậy là trước là tới cái đời ba của chú là còn trước nữa, trước đó nữa là cũng phải 70-80 năm. Đó vậy đó. Thì tính ra đúng không? Nếu mà cộng thời gian của ông già luôn là mình nói là 70-80 năm là. Còn tôi đó nghe, mà nối nhịp cầu văn nghệ với ổng đó thì khoảng 63, đi dài cho tới ngày ổng ra đi. Như là gần 60 năm. Chú là 60 năm, riêng chú Thanh với lại là nhịp cầu văn nghệ. Mình gọi đó nghe, cái nhịp cầu văn nghệ. Nhịp cầu văn nghệ với đây chú thầy bảo là 60 năm, mà còn ba của chú là còn dài nữa. Vậy là vậy vua lại vậy ta, vậy là tức là đúng rồi, tại thầy Vĩnh Bảo sống 100 lẻ mấy tuổi luôn mà, cho nên là đó. Thành ra bây giờ ba tôi đó nghe, thân với ông Vĩnh Bảo thân nhất là từ năm 1946. Đó năm 46, nghĩa là sau cách mạng 88. Rồi hai ông gặp nhau. Hai ông gặp nhau trên Sài Gòn, gặp nhau tại đây, tại Sa Đéc. Lúc đó là ông ở cái nhà gần đây nè, chỗ nhà nè, tôi đi lại chỗ đó, nhà ông ở tại Sa Đéc. Là thầy Bảo thầy Bảo ở đây. Thành ra hai ông thấy không, ba tôi và ông nhạc sĩ Vĩnh Bảo thấy không, là gặp nhau tại Sa Đéc năm 1946. Cái tên của ba của chú nghe quen quá ta, Đinh Công Cự. Dạ Bảo Đinh Công Cự. Sao nghe cái tên quen quá ta? Vậy hả? Sao thử coi. Đinh Công Cự. Rồi bữa nay thôi bây giờ về. Chú mời tất cả nghe anh em mình uống nước rồi, mời uống nước. Rồi ngày mai chú có lên tiễn thầy không? Tôi hả? Là thật sự ông ơi, hôm qua đi cũng phải sức khỏe nha. Cái tim đó mệt bất tử lắm. Cái tim tôi bây giờ nó nặng cái tim. Thành ra ông bây giờ ông rờn tôi ở đây cái đây nè, nó đội đây đó ha. Là tôi đặt những cái máy cái ven đó hả? Cái máy tạo nhịp tim. Máy tạo nhịp tim. Rồi không biết rồi, máy tạo nhịp tim. Đó vậy đó. Thành ra bây giờ tôi thấy không? Đó thành ra mình nó bất thường về cái chuyện cái tim. Nhịp tim đập không đều á. Không, tim đập không đều. Rồi tôi bây giờ mời thì thấy không? Mấy chú và cô nha. Rồi ông cái ly đâu nghe đây. Mình ông á vừa uống nước vừa đàm đạo vừa nói chuyện văn nghệ cho vui. Mà chú có giữ được cái kỷ niệm hay kỷ vật gì của chú với lại chú với lại thầy Bảo không chú? Mình gọi là hay không, thôi bây giờ mình dùng cái chữ gọi là kỷ vật cho em hay không? Kỷ vật cho em. Kỷ vật cho em hay không? Mình dùng cho nó văn nghệ ha. Thì thật sự đó nha. Bây giờ đó là ổng hay không? Coi ổng tặng cho tôi là coi gì đó, sách vở tư liệu này kia, thì có cái cuốn mà bây giờ về. Cái cuốn bây giờ đó mình nói hay không, nó tóm gọn lại cái cuộc đời của ổng đó nha.
đó, đối với đờn ca tài tử, đối với cái gì đó ha, thì Dạ. trong cái cuốn này đây mà cái bản mà đầu tiên đó, cái bản ấn là in lần thứ nhất đó ha, Dạ, dạ. là ông có cho tôi rồi. Dạ. Cái cuốn này mới tặng cô Thu Anh, mới tặng ngày qua đây, Dạ. là coi như tái bản lại của Cao Lãnh, mà tỉnh ủy lo cái chuyện này, tỉnh ủy lo cho ông nghe không? Dạ. Tỉnh ủy là tỉnh Đồng Tháp lo. Dạ. Còn cái cuốn đầu tiên đó là cũng cái nội dung về thì mà đó về sách vở, hình ảnh là thì cũng có chút đỉnh nha, Dạ. nó đại khái là vậy. Rồi những cái tâm tình nữa ha, sâu kín cái gì ra thì ổng nói cho mình rất nhiều. Thôi để mình lên để mình nói cái vụ này chút xíu. Lên đây nói chung là chút xíu. Thấy người quân trẻ không anh Nguyên Dạ. Nói gì thấy mạnh không à, hôm nay thấy thiệt. Dạ, dạ anh. Thường quá. Dạ thương quá. Dạ. Thấy cái hình ở trong mạng đó, thấy Đúng, hoài thấy à. mạng. Dạ. Nhưng mà Dạ. làm phước không à. Dạ, cũng đâu có gì đâu anh đi vui vui là Cái này mới thấy dạ. Thế mà cấp mà cái giúp đỡ cho cái thằng mà cái ông mà bị ăn xương cá đó. Dạ, dạ. ăn nhiều mình thấy nhiều lắm, này biết. Dạ, dạ. Cái này em thấy thiệt. Dạ, dạ. Thì em nhớ là anh cái điều vui có ghé quán cháo gà của ông Năm Giờ Đánh đó nghe. À dạ. Ông Trọng ông Hòa cái nghe. Rồi bây giờ Ồ. là mình vui anh nha. Ồ, Thì cái này thấy không? Ừ. Những cái thơ từ mà ông gửi cho tôi, Dạ. cho nên những cái tâm tình gì đó thấy không? Có gì thì đó bây giờ thấy không? Rồi. Tôi mới giữ lại, tôi đóng thành 3 tập. Đây, Vĩnh Bảo 1, Vĩnh Bảo 2 và Vĩnh Bảo 3. Thì 3 cái cuốn này đó thấy không? Gọi là còn cái dấu tích đây. Dạ. Đó, để lại thấy không? Một chút Ồ. gì đó của thấy không? Của Không, người 3 quê cuốn hương rồi. Cao Lãnh. Rồi. Ông chụp đi để mình theo cái dấu tích mà. Dạ. Trời ơi, Sư đánh máy luôn nè. Ông đánh máy không à? Ông có cái máy internet đó nghe. Thành ra ông gõ rồi, đó là thơ gửi cho tôi đó. Thơ từ gửi cho tôi đó. Trời ơi, cái chuyện bây giờ mới kể nha. Không ai À. biết cái chuyện này luôn đó. Thầy Minh Bảo là cái hình của thầy xưa nè. Ồ. Đó. Rồi là chuyện bây giờ mới kể theo. Dạ đúng, giờ đúng rồi, chuyện bây giờ mới kể nè. Đó, rồi Rồi cái chữ. Đó. Rồi để coi nè. Kính gửi ông Đinh Công Thanh, Đồng Tháp, Sài Gòn, ngày 29 tháng 8 năm 1998. Kính anh Thanh. Mặc dù là chú nhỏ hơn Còn nhỏ hơn quá ra, rồi không có, rồi tôi sau này tôi nói trời ơi ông gọi anh này kia, thôi bây giờ sửa lại, ông mới gọi là chú đó nha. Dạ. Cho đây. Kính anh Thanh, đã từ lâu tôi rút lui vào bóng tối, thỉnh thoảng có mặt trên truyền hình hay nơi này nơi nọ là vì ở trong thế chẳng đặng đừng. Hôm nay nhận được thơ đề 26 tháng 8 của anh, do tình đồng hương, mặc dù sức khỏe không được tốt, tôi ráng ngồi lại để viết cho anh. Tên thật của tôi là Nguyễn Vĩnh Bảo, sinh năm 1918 tại làng Mỹ Trà, quận Cao Lãnh, con thứ 6 của gia đình trung lưu nho học, gồm 4 trai 3 gái, cả thảy đều chơi đàn dân tộc. Người đời gọi tôi là Vĩnh Bảo, cho nên do vậy mà có một số người lầm tưởng tôi thuộc dòng dõi Hoàng phái. Ồ, cái này là giống như là toàn bộ tiểu sử của thầy luôn á. Nói về tiểu sử sao vậy đó nghe. Đó, cha tôi cụ Nguyễn Hàm Ninh, địa chủ, chơi đàn kìm, tranh, cò và cả hát bội. Anh hai và anh ba tôi chơi đàn kìm, tranh, bài bản khá đầy đủ, nhưng đặc biệt là anh ba tôi, ngón đàn vừa tươi mát vừa ngọt ngào, với lối đàn rất là độc đáo. Chúng tôi xem âm nhạc là môn giải trí. Lúc lên 6 tuổi, tôi rất đam mê âm nhạc nên mò mẫm đàn đoản, đàn cò và gáo. Năm 12 tuổi tôi được may mắn gặp những nhạc sư tận tình hướng dẫn trên đàn tranh và các nhạc khí khác trừ ống tiêu và sáo. Rồi coi năm 1938 tôi có đàn 2 dĩa cho hãng BK, chị Ba Thiệt ca, anh Ba Cân đàn kìm, Năm Nghĩa Trà Ôn tranh và tôi gáo. Thỉnh thoảng tôi có đài
tôi có đàn trên đài phát thanh. Ôi. Năm 1955, trường Quốc gia âm nhạc thành lập, mời tôi vào dạy môn đàn tranh, kiêm trưởng ban cổ nhạc miền Nam. Rồi ngày xưa chú. Rồi đây là một cái bức thư khác nè, 30 tháng 12 năm 1998. Bây giờ gọi ha chú Thanh nha. Dạ, chú Thanh thân mến. Đó, trước là kính ông Thanh, bây giờ là chú Thanh thân mến. Xin trả lời chú theo sự hiểu biết của riêng tôi để chú rà soát lại những gì chú nêu trong thơ đề 19 tháng 12. Tôi chưa hề nghe ai bảo là cụ Yên Sa Diệp Văn Cương là người sanh trưởng ở Cao Lãnh. Theo tôi nghĩ rất có thể cụ là người miền Nam ra làm quan ở cố đô Huế. Ồ, nhiều thông tin hay quá thôi. Cái này nó giống như là giống như là sử luôn đó. Nó dính nhiều sử lắm, nó dính nhiều những đoạn sử trong này đó nha. Đây, Sài Gòn ngày 8 tháng Giêng năm 1999. Những cái thư qua lại của đây là vẫn còn cái bút ký của thầy Vĩnh Bảo đây. Tức là thầy viết cái thư qua lại với chú, xong rồi cung cấp những cái thông tin mà chú hỏi, đúng không? Giống như chú phỏng vấn chuyện gì đó nghe. Ông trả lời bằng thơ hết. Đó, thành ra những cái thơ này tôi giữ, tôi dán lại để nó, bởi vì nó có những cái dấu tích lịch sử ở trong này, nó đủ thứ chuyện hết á. Ông hỏi cái gì hay là ông nhớ cái gì ông kể cái chuyện đó. Hay quá. Những nhân vật quận Cao Lãnh, ông Trần Văn Sớm, đốc phủ Sớm, vóc người nhỏ hiền hậu đó. Lê Văn Giáp chào Trần Văn Hữu làm tỉnh trưởng Gia Định. Rồi, uống nước con. Uống nước đi, uống nước. Dạ. Uống nước. Rất là nhiều tư liệu luôn. Rồi chú lưu lại hết luôn hả chú? Lưu lại. Đây tự trào. Ôi chú nè, thầy bức thơ tự trào của thầy Vĩnh Bảo nè. Cái bài thơ của ông thấy không? Bằng tiếng Việt, tiếng Pháp và tiếng Anh luôn. Trời ơi. Làm thơ bằng tiếng Pháp, tiếng Việt, tiếng Anh luôn. Xuân này tính sổ đã 82, là lúc này là thầy 82 tuổi nè. Năm 20 tháng 2 năm 1999 là cái Tết mà cách đây bao nhiêu năm ta? Cũng 22 năm á. Rồi. Đúng không? Tuổi cao sức yếu hãy còn say. Say tình, say bạn, say âm nhạc, say mãi, say hoài, chết hết say. Trời. Nỗi lòng bóng xế, cố tránh u buồn nó vẫn đeo. Về chiều mình lại đứng treo leo. Trời cao vòi vỏi, tay khôn với. Biển rộng mênh mông khó vững lèo. Rồi, nàng đẹp, con gái nhà ai đẹp chua choa. Chân mày vòng nguyệt, tơ kèo nhà. Dáng đi yểu điệu đường voi lắc. Tiếng nói thanh tao, tơ mã la, tợ mã la. Trời thầy hiện tại luôn. Ôi thơ nữa nè, quá trời thơ của thầy luôn nè. Trời ơi. Giao thừa Kỷ Mão là năm 1999 đó. Biết sao anh biết không? Tại Kỷ Mão là con là năm là bốp á, năm sinh của bốp năm 1999. Xuân này cô quạnh lòng ta, xuân này cô quạnh chạnh lòng ta, gắn gượng đón xuân đón gọi là giao thừa tiếng pháo im bặt pháo, sắc hoa mai cúc lạnh lùng hoa. Nhìn người nhớ nước thẹn rồi thương, lạnh lẽo cầm ca khúc bất thường. Hẩm hiu ti trúc lòng vương vấn, gắn gượng vài câu kém sắc hương. Đây là cuốn 1 đi, mình lướt qua cuốn 2 chút xíu cho con xem rồi, tiếp bây nha. giờ coi sơ qua cuốn 2 đó nghe. Thì cũng những là thơ văn này kia không? Rồi trao đổi qua lại những cái gì mà tôi hỏi ổng này kia gì đó, ông Cát Nghĩa đó, rồi ông mới là tâm tình gì đó không? Được xin xác nhận tình trạng để chuyển nhượng quyền sở hữu nhà. Bây giờ trong này nghe đem chuyện gia đạo ra nói luôn. Đủ thứ chuyện nha. Chuyện gia đạo có những cái chuyện gia đạo sâu kín lắm. Ông kể cho tôi nghe luôn. Đây nè, chú Đinh Công Thanh thân mến, là
Chú đoán biết họ muốn gì trong việc tôi bán nhà mà quên cái thủ tục đầu tiên. Đầu tiên của Đông Ngọc Cáp là tiền đâu. Đó, đầu tiên là tiền đâu đó. Nên lập ra mưu kế phá tôi bằng con đường liên kết với hai người chơi hụi với con tôi, xui họ nâng số tiền lên thật cao và làm đơn khiếu nại, để rồi dựa vào đó mà làm khó tôi. Nhưng họ quên rằng gậy ông đập lưng ông. Trời đất. Ôi. Trâm Anh là ai ta? Trâm Anh là bà xã ổng. Ồ nè, trời ơi, Trâm Anh vô vàng thương mến nè. Chú làm thơ tặng vợ nè. Trâm Anh. Đóa hồng diễm lệ của anh, ôi nguồn rung cảm tỏa thành làn hương. Đây là Thu Anh. Của đức hạnh của luân thường, bằng lời hơn thiệt em luôn dịu dàng. Bao dung chẳng một lời than, đời anh dù có ngổn ngang lỡ lầm. Đôi điều anh giấu trong tâm, có dịch ra tiếng Pháp luôn nha. Thông minh em đã âm thầm nhận ra, tình em biết mấy bao la. Giờ đây đang giúp hiểu ra mọi điều, nén lòng chi lắm em yêu, để anh thêm nặng những điều buồn thương. Là cái thơ này là chú là thầy cũng bảo làm năm 1999 đó hả ta? Trước nữa nha. Trước nữa ông hả? chép lại, chép lại. Chép lại trong cái chép lại xong rồi chia sẻ lại cho tập thơ của ổng đó. Nhìn em ánh mắt dịu dàng, trời xuân một nét huy hoàng bình minh, bao nguồn hy vọng nương mình. Mắt em hồ nước trong xanh sáng ngời, cho anh những phút tuyệt vời, thăng hoa nguồn nhạc tự đôi mắt này. Đây là những cái lời thơ mà phải nói là rất là lãng mạn. Anh em nghệ sĩ ở Sài Gòn xuống chưa? Đầy đủ hết rồi ha. Có hỏi qua có cô Kim Thanh ở Long An không? Với cô gì? Cô gì Đờn Tranh ở Sài Gòn, quên là gì nè. Không có nghệ sĩ gì là gì Phượng đây nè, quên rồi. Hải Phượng có không? Hải Phượng đó. Đó Hải Phượng nha, là coi như là em ruột của ổng rồi nha. Cô Hải Phượng đó hả? Dạ. Em ruột là đó nha, kể như thân nhất của ổng đó, Hải Phượng. Dạ. Ở trường Quán Giam nha. Hải Phượng xuống rồi ha. Còn rồi cái xuống chưa cô vừa? Cô Kim Thanh không thấy hả? Kim Thanh. Đây cũng Vĩnh Bảo 3. Rồi bây giờ là bắt đầu đánh máy rồi nè. Bắt đầu là đánh vi tính. Đúng không? Cái chữ này chắc chắn là vi tính. Chú Thanh thân mến, Sài Gòn ngày 23 tháng 10 năm 2005. Tôi biết lúc nào chú cũng muốn làm vui lòng tôi, còn tôi thì rất áy náy khi ở trong hoàn cảnh phải làm rộn chú. Tôi rất biết chú rất bận nhiều việc của riêng chú. Tôi xin có đề nghị như sau với chú. Tôi nêu ra đây những gì tôi cần. Chú vui lòng trao lại cho ông bạn của chú ở Sa Đéc, để ông này xem những gì có thể sang ra cassette cho tôi thì làm, rồi tự tay gửi lên cho tôi và cho biết tiền nong bao nhiêu để tôi thanh toán trực tiếp cho ông ấy. Hoặc là nếu ông ấy có computer, xin chú vui lòng cho tôi xin email của ông hay số điện thoại để tôi liên lạc. Chú nghĩ sao xin cho biết. Trời ơi, hồi xưa sao mà thư từ cái nội dung đó nha. Dạ. Cái nội dung đó tôi ráng nha, tôi thực hiện gần đầy đủ để đáp ứng cho được cái ước muốn của ổng. Đó, bây giờ những cái bản cổ nhạc thiệt xưa nha. Dạ. Hồi xưa mình gọi là vô cái dĩa đá, dĩa đen thui mà nó 78 tua đó. Dạ. Dĩa than đó nha. Rồi từ dĩa than nó mới chuyển qua cassette, thâu qua cassette, rồi từ cassette theo cái máy rất tốt mình qua thu qua CD, rồi gửi CD lên cho ổng, mà phải tìm những cái bài bản mà ổng muốn đó. Cho nên bây giờ là phải là hết sức, nên là tôi với ông bạn nha, hết sức quyết tâm tìm những cái bản cổ nhạc đúng đây cho ổng nha, rồi làm cái chuyện đó. Thì cái nội dung mà nãy nói ra trong này đó nha, thì mình đáp ứng có thể nó khoảng được 90%. Đó, vậy đó nha. Đó. Rồi có những cái ông về Sài Gòn ông vui quá nha. Ông mấy cái CD ra kìa.
ổng phổ biến trên mạng luôn. Ổng phổ biến bây giờ là nhiều người biết cái chuyện đó lắm, nhưng mà cái gốc của nó là từ cái Sa Đéc đó. Dạ. Đây là một số cái bức thư gửi cho thầy Khê hả? Dạ. Vĩnh Bảo cái này đó nghe, cái tâm tình riêng của ổng nha. Dạ. Tâm tình riêng của ổng ông ơi. Dạ. Tâm tình riêng của ổng. Mấy cái vụ đó ấy nghe không? Dạ. Rồi, vì mấy vậy đó nghe, đại khái rồi, vậy đó. Nói tóm lại là đó, quý vị và các bạn thân mến, là chú Đinh Công Thanh phải nói là chú đang lưu giữ được tất cả những cái bút tích của cho thầy Khê. Không phải bút tích của thầy Vĩnh Bảo, mà mình nghĩ là đây là một cái, thật sự là một cái kỳ công á. Nếu mà không có phải là cái tình cảm lắm thì mới có thể lưu giữ lại được tất cả những thứ này. Điều này nó chứng tỏ rằng đây là cái tình bạn của chú, tình bạn vong niên giữa chú Đinh Công Thanh với thầy Vĩnh Bảo có thể nói là vô bờ bến. Hôm nay mình trên đường về dự cái lễ tang của thầy Vĩnh Bảo thì tranh thủ chạy sang Sa Đéc một xíu, từ bên Cao Lãnh mà chạy sang đây thì khoảng cũng mấy chục phút, 40-45 phút, tranh thủ chạy sang để ngồi tranh thủ hàng huyên với lại chú Đinh Công Thanh một xíu, để hy vọng là cũng cung cấp được thêm một số cái tư liệu quý về thầy Vĩnh Bảo và những cái bút tích của thầy. Rồi bây giờ về không? Dạ. Là anh lên để bây giờ là dự lễ tang. Dạ. Rồi mà chắc mới về sổ không? Dạ không, ngày mai á, ngày mai xong, tức là mai di quan xong rồi hỏa táng xong rồi là xong rồi con chứng kiến xong rồi về. Vậy hả? Dạ. Bây giờ hiện giờ là vẫn còn công tác ở đài truyền hình thành phố Hồ Chí Minh không? Dạ không, nghỉ lâu rồi. Nghỉ lâu rồi dạ, không? dạ. Rồi. Đó, còn tôi giờ thì con làm con có công ty riêng, có cái công ty riêng riêng làm cái chương trình, mấy chương trình truyền hình rồi đó. Dạ. Vậy hả? Hợp tác ngược rồi, lại với rồi. đài truyền hình. Rồi. Dạ chú. Bây giờ về để Ngày nãy có mấy cái án thơ mà thầy Bảo viết tặng cho cô Trâm Anh là coi hồi nãy cái Dạ, thầy. có ghi đầy đủ không? Cái cơ quan cái gì đó, cơ quan của cô đó. Dạ. Ghi luôn giùm ông. Rồi. chú Thanh có chia sẻ là tình trạng sức khỏe của chú Thanh cũng chú bị tim. Có phải có đặt cái máy tạo nhịp trong đây, cho nên ngày hôm qua là chú đã nghe tin là chú chạy Bây giờ xuống. vậy ông viết tôi Dạ. cái địa chỉ cho đó ấy nha. Dạ. Rồi đây đừng có gì anh em mình ấy nha. Anh em rồi. mình. Đó vậy đó thôi, bây giờ Dạ. già rồi nha. Dạ. Đó đã viết lại đi. Đó vậy. Địa chỉ đó. của con đúng không? Đó dạ. địa chỉ đó viết vậy đó nha. Dạ. Rồi có gì thế mình còn gặp gỡ nhau nha. Dạ. Đó nha. Đó. Thành ra bữa nay gặp vậy đó nha. Mà ngày mai thì mình không biết phải không? Đúng rồi, lớn tuổi rồi. Đó bữa nay mình gặp vậy, còn ngày mai hoàn toàn không biết. Dạ. Rồi mời uống nước. Ba này là sáng, đặc sản Rồi quê hương, đặc sản quê hương không? Dạ. Rồi. Dạ. mà cơ sở làm luôn, ở nhà làm. Ở nhà mình làm bánh không? Rồi thôi bây giờ về nha. Thanh Giang. Rồi thôi bây giờ về mở bóc đi ông ơi, bóc đi. Dạ rồi. Bóc. Là tên của ông chú. Ồ. Rồi, đó bây giờ mời ha. Giang. Là của chồng không phải Ồ. cái tên đó là bánh mì tôm Thanh Giang. Ồ. Giang. Ở đây cũng trong gia đình làm. Là của nhà mình luôn hả? Nhưng mà có bán ra ngoài không chú? Có. Bán ai nhưng mà ở đây tặng. Dạ không, bán mua á. Phường 13, quận Bình Thạnh. Ông rồi quận Bình Thạnh đó, bây giờ cho biết nha. Dạ. Để rồi cái phố. không ghi cái là không nhớ nổi nha. Rồi cô đây ha không? Đây là dự đây là Con cũng ghi vậy được không ạ? Con chọn Được. chữ nhỏ. được, lăn nữa được. Đây cô ghi lại đi cô. Rồi bây giờ cô ghi phía trang kế tiếp đi. Trang kế tiếp. Rồi.
Nhưng mà chú chắc cũng lâu, cũng mấy năm mà chú mới quay, cách đây mấy năm mà chú mới trở lại thăm chú bà thầy Bảo rồi. Là bây giờ không có, từ khi ổng về, Dạ dạ. phải không? Từ khi ổng về Cao Lãnh, Dạ. rồi trước khi theo đó, trước khi ổng còn lúc còn Sài Gòn đó, Dạ. lúc nào tôi có ra Sài Gòn thì ghé thăm ổng. Ừ. Đó, rồi bây giờ ổng về Cao Lãnh rồi đó nghe, Dạ. thì mình cũng tới lui hay không, Dạ. thăm viếng ổng. Dạ dạ. Vậy Dạ, đó. dạ, Thành dạ. ra bây giờ mình ở nó có một cái chỗ. Nhưng cái lần cuối mà chú gặp thầy Bảo là Bây giờ điện thoại hoài, điện thoại thôi. Dạ. mà ổng điện thoại nhiều cho tôi hơn là tôi gọi lại cho ổng nữa. Vậy đó, bởi Dạ. vì ổng luôn luôn hay không, ổng chú ý tới cái vụ mà đau tim của tôi. Dạ. Đó, Rồi. thành ra rồi ổng vậy đó nha. Dạ. Ổng gọi điện thoại cho tôi, tính ra là nhiều hơn tôi gọi cho ổng nữa. Dạ. Đó, vậy đó, nó có cái chỗ thân tình vậy đó. Ừ. Nhưng mà chú quý thầy Bảo nhất ở cái chỗ nào? Bây giờ mình nói trước nhất là cái nhân tình nha. Dạ. Cái nhân tình đó, bởi vì mình thí dụ như anh em văn nghệ sĩ thì thật sự tôi ở vị trí một nhà báo, phải không? Dạ. Tôi gặp gỡ, tôi quen biết anh em rất nhiều. Dạ. Rồi cái thì bây giờ đó, đối với nhạc sư Vĩnh Bảo, ngoài cái tình đồng hương ra, lấy cái nhân tình đó nha, thành ra mình nói thầy đối xử nha, đối cái nhân tình này nha, đối với anh em, đối với bạn bè, tất cả mình nói hết sức tốt. Dạ. Cái chân tình nha, đó, cái chân tình của thầy đó. Mình nói cái mà mình nói đang dùng cái chữ gọi là ăn ở đời đó nha. Dạ. Đó, cái điểm đó là cái điểm son. Dạ. Cái điểm son mà anh em khó quên được. Dạ. Đó, mà nhiều người cũng nói như vậy, thấy không? Dạ. Đó, nhiều người cũng có cái ý kiến phát biểu như tôi. Dạ. Đó. Tài năng thì không phải bàn rồi đúng không Đó. chú? Dạ, nhưng mà Tài năng đó nha, cái mà cái nhân tài cách của thầy đó không? dạ. Bởi vì ngoài cái ngón đờn của thầy đờn mình nói đối với một nhạc sư mình nói vậy là tuyệt diệu rồi. Nhưng mà cái hay nhất mà tôi phục ông nhất là ông đóng đờn tranh đó. Dạ. Thì bây giờ ông nhớ ở Sài Gòn mình đó nha, nhiều ông đó là nhiều cái chỗ đóng đờn tranh mà nhiều ông cũng nổi tiếng, phải không? Dạ. Nhưng mà nói tới đờn tranh của Vĩnh Bảo đóng đó, là nó là số 1 rồi ông ơi. Dạ. Đó, cái chỗ đó tôi phục ông đó, ngoài cái ngón đờn tuyệt diệu rồi, đóng đờn tranh Dạ. xuất sắc. Nói vậy đó. Dạ. Mà bây giờ cái đóng đờn đó nha, nó khác hơn cái đóng đờn tranh, đâu phải giống như mình đóng cái bàn cái ghế. Dạ. Đó, mà đóng làm sao cho cái đờn nó kéo nha, mà nó đạt được một cái âm thanh ở đỉnh cao đó. Dạ. Thì cái đó mới là một cái kỹ thuật cao của cái người thợ, mình gọi là người thợ đóng đờn. Hình như là thầy Vĩnh Bảo là còn cải tiến cái đàn tranh 16 giây thành Rồi thành ra 16, 17, 19, 17, 21. 19, 21 luôn. Dạ. Đó thì bây giờ vậy đó nha. Đó thành ra bây giờ mình nói nha, cái sự đóng góp của thầy đối với âm nhạc cổ truyền Việt Nam rất là lớn lao. Mà có cái điều mình nói thật vậy nha, lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp đó nha, lâu nay quên ổng ông ơi, mới biết sau này đó. Dạ. Trước đây không để ý. Dạ. Trước đây nha, không để ý, không biết rằng ông nhạc sĩ rồi nhạc sư Vĩnh Bảo là gốc gác Cao Lãnh, không biết. Mới biết đây thôi à. Dạ. Đó, rồi biết rồi mới lần mò đó nghe, rồi mới tìm hiểu vậy thì bây giờ ổng có một cái bề dày lịch sử. Dạ. Về phương diện đúng mà nghe không? Chuyên môn, về phương diện kỹ thuật, về phương diện tài năng đối với nền âm nhạc cổ truyền Việt Nam. Nhất là mình nói, tôi bây giờ nói là âm nhạc miền Nam. Dạ. Là thuộc gì mình là cây đại thụ rồi. Dạ. Đó vậy đó. Dạ. Thì hôm nay cây đại thụ ra đi với một cái tuổi là 104 là mình nói hay không? Ông đã bước qua lằn mức của bách niên giai lão, phải không? Dạ đúng rồi. Bước qua lằn mức bách niên giai lão. Dạ. Anh là thứ mấy? Dạ, anh thứ hai. Thứ hai. Nhưng mà anh bạn. Anh bạn anh ok. Rồi. Dạ. Làm chuyện với nhau. Dạ. Cái thư này là nhạc sư Vĩnh Bảo trả lời chú không nhận được cassette. Đó vậy đó nha. Đó vậy đó, tôi bây giờ tôi có những cái đây, thấy không? Đó.
Tức là thư từ qua lại giữa thầy Vĩnh Bảo với lại rồi. với chú qua Đinh Công Thanh. với chú Đinh Công Thanh là nó đóng thành 3 tập á. Đóng thành 3 tập. Mà cái này bây giờ để làm dấu tích nha. Dạ. Có chuyện gì đó ha, thì bây giờ nói về người Cao Lãnh đó nha. Dạ. Ông nhạc sư Vĩnh Bảo, vậy chứ ông quen thân với ổng làm sao? Dạ. Thì nó có lớp lan vậy đó phải không? Dạ. Hay quá, chú lưu là giữ lại được mấy cái này mà chú thu gom lại hết thành 3 cái tập sách này, nghĩ là rất là giá trị. Đó vậy đó. Cái này có khi sau này là cũng phải đưa vô bảo tàng luôn á. Đó thì thôi À, bây chú. giờ vậy đó nghe. Đưa cái bảo tàng của thầy Vĩnh Bảo đúng không? Đó, vậy thì còn dấu tích đó nghe. Dạ. Thôi thì cuộc đời ha. Hôm nay mình sống thì mình vui nghe. Dạ. Mình nói chuyện này chuyện nọ hay không? Rồi mai mốt mình nhắm mắt xuôi tay rồi thôi cái chuyện đó hay không? Hạ hồi con dài. Dạ. Rồi mấy đứa nhỏ nó lo phải không? Đó mấy nhỏ nó lo. Dễ thương quá. Đó, thành ra bây giờ mình trở lại đó nha. Đó, như bây giờ cái ông Nguyễn Thuyết Phong chủ biên nha. Dạ. Trong này có nhiều tác giả thì bên này gói trọn được cuộc đời và sự nghiệp của ông đó. Dạ. Bây giờ ai muốn viết cái gì, muốn tìm hiểu cái gì đó nha, lật cuốn này, cái cuốn này là căn bản nhất phải không? Dạ. Là tái bản đó, cái cuốn gốc nữa thì ít hình ảnh hơn. Dạ. Rồi ông có bổ sung thêm một số. Dạ. Bổ sung thêm một số. Đây là cái cuốn này nè, quý bà con bác nào mà muốn tìm hiểu về lịch sử cuộc đời của Rồi thì phải đọc cuốn này. Dạ. Đọc cho kỹ. Dạ. Để mình lấy tư liệu. nhạc sư Vĩnh Bảo. Dạ. Đây cuốn nó có cái tên là Nguyễn Vĩnh Bảo, những giai điệu cuộc đời, truyện ký nhiều tác giả, chủ biên là Nguyễn Thuyết Phong. Đó. Này cái này bản này mới tái bản này là năm 2020, nhà xuất bản Hội Nhà Văn. Rồi bây giờ ông chụp luôn cái bản cái đầu tiên không? Tôi lên tôi lấy. Chú có luôn hả? Rồi có luôn bản đầu tiên. Cái bản đầu tiên đó. Hôm nay em có nói chuyện với cô tiến sĩ Kim Thủy là tác giả. Cô chia sẻ nhiều đó thì thấy. Tiến sĩ gì? Tiến sĩ Nguyễn Thị Kim Uyển. Tiến sĩ Nguyễn Thị Kim Uyển. Kim Ẩn, xin lỗi anh. Cô tiến sĩ Nguyễn Thị Kim Ẩn hiện là tổng biên tập tạp chí Kiến thức ngày nay và tác giả. Nè, có rất nhiều người này nhận một số cái credential của ông Olivier Page, nhà báo, trích trong Le Guide de Ruta. Rồi bây giờ chụp luôn cái cuốn này đây ha, cuốn in đầu tiên đây. Đó, rồi. Đó. Chụp luôn để mai mốt còn lại cái dấu tích hay không? Rồi là của các đồng nghiệp nữa hay không? Trời ơi, quý chưa? Đó, vậy đó. Rồi. Đây là giáo sư tiến sĩ Trần Văn Khê nè. Nhờ anh Vĩnh Bảo mà tiếng đờn ngô nghê chân thật nhưng có vẻ nhà quê của tôi từ trước đã trở nên mượt mà bay bướm và từ đó phát triển lên được đến giờ. Nên đối với tôi, anh Vĩnh Bảo là một người anh em ruột thịt, một người bạn chí thân, tri âm tri kỷ. Nhưng tôi vẫn coi anh là một người thầy đã gián tiếp và nhiều khi trực tiếp uốn nắn tiếng đàn tranh của tôi. Rồi hồi nãy bây giờ cô phần cô tính hỏi gì? Hay quá. Dạ, tại hôm qua con có trò chuyện với chú nên là con có báo lại với lại em. Dạ. Vậy đó hả không? Rồi. Dạ. Thì bây giờ biết nhà rồi ha không? Dạ. Rồi Có đi có Sa Đéc này ghé. ghé. Chơi. Dạ, ghé ăn bánh phồng tôm. Ghé ăn bánh phồng tôm hay không? Rồi đó vậy Bánh phồng đó. tôm Thanh Giang. Thanh Giang. Đó bây giờ thằng con trai út hay không? Với chú Nguyên hay không? Dạ. Hai anh em Hùng lại làm ăn. Dạ. Rồi là cái chuyện của con cái làm nha. Dạ. Chứ tôi thì bây giờ không có dính vô vấn đề kinh tế gì nữa hết trơn á. Dạ. Dạ thôi giờ là chú ráng giữ gìn sức khỏe được rồi.
Rồi Dạ. thì Được. bây giờ vậy đấy Được nhiêu hay nhiêu dạ. năm nay mình 85 nha. Dạ. Rồi thí dụ nhiều ông bạn đó, ông nói thôi bây giờ ông ráng thêm rồi chừng cỡ cái mình nói bách niên gia lão nổi không? Dạ. Tôi nói cha cái vụ này chắc còn lâu quá, chắc không nổi quá nha. Bây giờ thật sự vậy. Dạ. Ông bác sĩ ông gắn cái máy cho tôi này nha. Dạ. Thì cái máy này cái cục pin nó xài 10 năm. Dạ. Thành ra tôi có nói với ông về, tôi nói bây giờ heo cục pin xài 10 năm mà năm nay tôi 85 thì chắc lúc đó mà đấy chắc là tôi đã ra đi rồi. Dạ. Ông nói chưa đi đâu, tôi còn hy vọng gắn cho ông heo cái máy này hết pin rồi gắn cho ông thêm cái máy mới nữa. Vậy Dạ. đó nha, tôi nói lúc này không, cái máy này mà gần hết pin đó nha, thì tôi đã ra đi rồi. Dạ. Rồi chú trước chú gắn ở đâu chú? Trên Gắn ở viện tim. viện tim. Viện tim. Viện tim Tâm Đức hay là Không có bên viện tim bên Nguyễn Tri Phương. Dạ. Hãy sao tôi đưa cưa ra ha. Dạ. Cái gốc hồi trước là của Tây đó. Dạ. Của Pháp giao lại cho Việt Nam. Ông bác sĩ tên gì? Ông bác sĩ nha. Ông bác sĩ bây giờ đó là hiện giờ đương nhiệm đó ông bác sĩ Dương Quang Trung. Sĩ Dương Quang Trung. Rồi, Dương Quang Trung. Rồi thôi bác. Trưởng viện tim. Bác quá nổi tiếng rồi, bác Dương Quang Trung quá nổi Rồi tiếng. thì đó ông chết rồi. Dạ. Ông chết rồi. Đó ông là cái người cuối cùng đó, rồi ông chết rồi. Dạ. Đó rồi bây giờ về ha, là muốn cái gì đó nghe, tìm đọc cái cuốn này thì sẽ hiểu được cuộc đời của nhạc sư Vĩnh Bảo. Dạ. Dạ thôi chắc hôm nay tranh thủ xuống ghé thăm chú thì cảm ơn chú cũng dành thời gian để Rồi cho tụi con trao đổi rồi đón cũng chia tiếp sẻ theo. thêm với khán giả. Đón tiếp, Dạ. anh em. Dạ. Rồi mình Rồi, còn có hy vọng có dịp gặp nhau nha. Dạ. Dạ. Rồi thì trong tất cả các anh em mà có dịp đi Sa Đéc thấy không, thì nhớ số 79 được rồi. Dạ. Mà nhớ nhất đừng số nhớ nhà, nhớ cái chùa Tịnh Độ kế bên này nè phải không? Thì Chùa cái nhà chùa Tịnh Độ cư sĩ đó. Dạ. Thì cái nhà sát chùa, nhớ vậy được rồi. Dạ. Còn khỏi nhớ số nhà nữa. Dạ. Dạ rồi xin chào tạm biệt quý khán giả. Nay mình cũng thật sự rất là vinh hạnh. Tóm lại là mình nghĩ là cái nhân duyên của mình nó tốt cho nên là mình được gặp những cái rất là nhiều nhân vật rất là đặc biệt. Đặc biệt là cái câu chuyện cái tình bạn mà 60 năm, thậm chí là tới 80 năm, hai thế hệ của từ đời ba của chú Đinh Công Thanh là chú là ông Đinh Công Cự, và tới đời của chú là chú Đinh Công Thanh ở tại Sa Đéc này. Thì thực sự là mình nghĩ mình rất may mắn. Cũng xin chia sẻ lại những cái thông tin, thêm một chút thông tin về về giáo sư Vĩnh Bảo, cũng như là cái tình cảm của những người mà đã từng gặp giáo sư như thế nào. Hôm nay thì xin chào tạm biệt quý khán giả, cảm ơn quý khán giả đã xem video này. Rồi. Dạ.